Xung đột giao tranh Nga-Ukraine lên cao, khó khăn càng bủa vây quân đội hai nước. Kiev đang lên dây cót cho cuộc đọ sức đầy cam go, nhưng đòn đánh kịch liệt nhất đã xảy ra chưa? Đáng chú ý, Kiev thừa nhận không đủ hệ thống phòng không để bảo vệ toàn bộ Ukraine. Giữa lúc đó, nước này đang căng mình xây dựng lá chắn thép, mạng lưới phòng không đa tầng có gì đặc biệt. Theo quan chức thân Luhansk, Ukraine cố thọc sườn quân Nga ở Krasny Liman để xuyên thủng phòng tuyến phòng thủ. Báo Mỹ chỉ ra những cơn đau đầu của Ukraine khi mua sắm vũ khí phương Tây. Có phải Ukraine muốn tự cung tự cấp vũ khí khi cuộc chiến không thể hồi kết? Ở diễn biến khác, vấn đề nào được mổ xẻ trên bàn nghị sự giữa hai thủ tướng Đức, Trung Quốc? Chiến đấu cơ B-1B của Hoa Kỳ lần đầu tiên tập trận cùng Thụy Điển. Lần đầu tiên Hàn Quốc công bố báo cáo về tình trạng lao động cưỡng bức ở Triều Tiên. Tổng thống Macron tìm kiếm sức mạnh tài chính toàn cầu tại hội nghị thượng đỉnh Paris. Số người di cư thiệt mạng sau vụ đắm tàu ngoài khơi Hy Lạp tiếp tục tăng. Sông băng trên dãy Himalaya có thể mất 75% thể tích băng vào năm 2100. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình tin quốc tế phát sóng ngày 21 tháng 6. Thưa quý vị, nhịp độ giao tranh Nga-Ukraine tiếp tục lên cao. Giới chức thành phố Lviv gần biên giới Ukraine-Ba Lan cáo buộc Nga tiến hành đợt không kích gây ra các vụ nổ làm rung chuyển khu vực. Đáng chú ý, Ukrinform ngày 20 tháng 6 dẫn lời quan chức Ukraine cho biết máy bay không người lái UAV Shahid có thể tiếp cận thành phố Lviv vì Ukraine thiếu hệ thống phòng không. Ông Yuri Ihnat, người phát ngôn không quân Ukraine nói với truyền thông rằng ngày nay các hệ thống phòng không được triển khai ở những nơi cần thiết nhằm bảo vệ các thành phố lớn, cơ sở hạ tầng, cơ sở năng lượng hạt nhân và tiền tuyến. Chúng tôi không có đủ hệ thống phòng không để bảo vệ toàn bộ Ukraine với một mái vòm như Israel đã làm. Theo vị quan chức, Ukraine cũng khó bắn hạ các UAV Shahid bằng vũ khí nhỏ vào ban đêm vì chúng bay theo nhiều tuyến đường khác nhau. Trong khi đó, Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine thừa nhận nước này đang chuẩn bị cho một cuộc đọ sức cam go trong chiến dịch phản công, nhưng đòn lớn nhất vẫn chưa xảy ra. Bên cạnh đó, theo Sky News, bà Hanna Maliar thừa nhận rất khó để lực lượng Ukraine tiến công vì Nga đã dốc toàn bộ lực lượng để ngăn chặn các đợt phản công. Trong một bài đăng trên Telegram, bà Maliar nói, kẻ thù sẽ không từ bỏ vị trí một cách dễ dàng và chúng ta phải chuẩn bị cho thực tế rằng đó sẽ là một cuộc đọ sức gay go. Thưa quý vị, các khí tài tầm ngắn là một phần quan trọng trong mạng lưới phòng không 3 lớp mà Ukraine đang cố phát triển, với một loạt các hệ thống cực kỳ tinh vi của phương Tây nhằm ngăn chặn các cuộc tập kích của Nga. Reuters ngày 20 tháng 6 đã điểm qua ít nhất một khí tài then chốt trong mạng lưới này. Quân đội của Moscow đã thực hiện nhiều cuộc không kích bằng tên lửa và máy bay không người lái UAV kể từ tháng 10 năm ngoái. Nhưng nhịp độ đặc biệt gia tăng trong 2 tháng gần đây khi Ukraine tuyên bố chuẩn bị phản công. Theo giới chức Kiev, các cuộc không kích thường xuyên làm hại dân thường và nhằm làm cạn kiệt kho dự trữ phòng không. Khó khăn nhất là một cuộc tấn công với nhiều loại mục tiêu. Trong một đêm, cả UAV và tên lửa hành trình đều xuất kích. Đó là điều khó khăn nhất, chỉ huy đơn vị Evans chia sẻ. Ông dẫn dắt một đội 6 người đảm nhiệm nhiều vị trí khác nhau sau khi các binh sĩ này trải qua khóa huấn luyện do Mỹ tiến hành. Họ vẫn chưa bắn hạ bất kỳ tên lửa hoặc UAV nào. Theo Reuters, các cuộc tấn công thường xuyên vượt qua hàng phòng thủ. Ngày 14 tháng 6, 3 người đã thiệt mạng trong vụ công kích tên lửa ở Odessa. Một ngày trước đó, 11 người khác tử vong khi quê nhà của Tổng thống Ukraine rơi vào tầm ngắm. Yuri Shak, cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine cho biết, dù lời kêu gọi của Kiev về máy bay chiến đấu F-16 đã không được nhắc lại gần đây, nhưng Kiev vẫn thường xuyên yêu cầu và nhận được tên lửa phòng không để bổ sung kho dự trữ. Ông nói thêm rằng chiến thuật của Nga là sử dụng UAV giá rẻ để làm cạn kiệt hệ thống phòng không của Ukraine. Washington đã cung cấp ít nhất 12 hệ thống Avenger cho Ukraine. Avenger là một tháp pháo xoay với 8 quả tên lửa được gắn phía sau một chiếc Humvee, giúp nó có tính cơ động cao. Avenger giống như là tên lửa Stinger cầm tay, thuộc khí tài tầm ngắn nằm trong mạng lưới 3 lớp. Ngoài ra, mạng lưới còn có các hệ thống Patriot do Mỹ sản xuất. Avenger có tầm bắn lên tới 5 km, Patriot có tầm bắn tối thiểu 3 km và tối đa 80 km. Chỉ trong tháng 5, không quân Ukraine báo cáo đã bắn hạ 149 tên lửa hành trình, 399 máy bay không người lái, 7 tên lửa Kinzhal siêu thanh, 3 tên lửa đạn đạo cũng như là 11 tên lửa Iskander thuộc 2 loại khác nhau. Cập nhật về tình hình chiến trường, theo báo cáo của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, quân đội Ukraine đã phản công thành công trên ít nhất 3 mặt trận vào ngày 19 tháng 6. Cụ thể, báo cáo trích dẫn tuyên bố của một blogger người Nga rằng quân đội Ukraine tiếp tục tấn công phía Tây Bắc.
Đông Bắc và Tây Nam Bakhmut vào ngày 19 tháng 6. Tuyên bố nói thêm quân đội của Kiev đã tiến gần Krasnopolivka, cách Bakhmut khoảng 12 km về phía đông bắc. Động thái này diễn ra sau khi Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Maliar cho biết quân đội đã tiến được 7 km theo hướng Tabriz ở vùng Zaporizhia, giải phóng 113 km vuông lãnh thổ. Cũng theo ISW, tình báo Bộ Quốc phòng Ukraine cho hay Nga có khả năng đã triển khai một phần của nhóm quân Dnipro từ bờ phía đông của Kherson đến các mặt trận Zaporizhia và Bakhmut nhằm chống lại chiến dịch phản công của Ukraine. Mặt khác, ông Andrei Maroko, đại tá đã nghỉ hưu ở Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, nói với TASS ngày 20 tháng 6 rằng quân đội Ukraine đang thành lập các nhóm nhỏ nhằm đánh vào sườn lực lượng Nga ở khu vực Krasny Liman, hòng phá vỡ tuyến phòng thủ. Theo ông, binh sĩ của Kiev đang cố gắng tấn công vào sườn quân đội Nga ở khu vực lân cận các trung tâm dân cư Nevskoye và Maskevka của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng. Các hành động của quân Ukraine đang được quan sát. Đánh lạc hướng quân Nga, quân đội đối phương đang cố tấn công mạn sườn và xuyên thủng lực lượng chúng ta. TASS dẫn lời ông Andrei Maroko cho biết. Vị sĩ quan lưu ý, chiến lược trên không nhằm để giành lãnh thổ mà là gây ra thiệt hại tối đa cho quân đội Nga. Bằng cách này, Bộ Chỉ huy Ukraine hy vọng sẽ khiến lực lượng chúng tôi tiêu hao, ông Andrei nói thêm. Hôm 19 tháng 6, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenkov, nói rằng lực lượng không quân và pháo binh từ Nga đã tiêu diệt tới 105 binh sĩ Ukraine tại khu vực Krasny Liman trong hơn 24 giờ. Các chuyến hàng vũ khí thất lạc, phương tiện bị hỏng hóc và các vụ kiện nội bộ, một bài báo của truyền thông phương Tây đã vẽ nên bức tranh về những nỗ lực của Ukraine trong việc yêu cầu đủ khí tài để tiến hành cuộc phản công. Theo Sputnik, trích bài báo, Kiev đã chi hàng trăm triệu đô la cho các loại vũ khí nhưng vẫn chưa nhận được, cho thấy vấn đề nghiêm trọng trong chuỗi cung ứng quân sự của Ukraine. Bài báo chỉ ra các tài liệu của chính phủ Ukraine cho thấy tính đến cuối năm ngoái, giới lãnh đạo ở Kiev đã trả cho các nhà cung cấp hơn 800 triệu đô la Mỹ từ tháng 2 năm 2022. Tuy nhiên, một phần hoặc toàn phần các hợp đồng này không được thực hiện. Cũng theo một Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine, có những trường hợp nước này trả tiền nhưng không nhận được vũ khí. Mặt khác, chất lượng của vũ khí cũng là nguyên nhân gây thất vọng. Một video về việc chuyển giao 33 khẩu lựu pháo tự hành do chính phủ Ý tài trợ cho thấy một chiếc phát hiện có khói bốc lên từ động cơ và một chiếc có chất làm mát động cơ bị rò rỉ, theo tờ báo. Trong một tuyên bố, Bộ Quốc phòng Ý tuyên bố các phương tiện đã ngừng hoạt động từ lâu, nhưng Ukraine vẫn yêu cầu chúng. Bộ này nhấn mạnh các loại vũ khí luôn cần được đại tu trước khi đưa vào hoạt động. Những cơn đau đầu không dừng lại ở đó. Những nỗ lực sửa chữa những khẩu pháo bị lỗi đã trở nên phức tạp sau khi quan chức Ukraine tuyên bố họ đã trả tiền cho một công ty Mỹ để tiến hành sửa chữa, nhưng 13 khẩu pháo vẫn không phù hợp với nhiệm vụ chiến đấu. Trong một bức thư gửi Tổng Thanh tra Lầu Năm Góc, quan chức chịu trách nhiệm mua sắm quốc phòng Ukraine đã cáo buộc nhà thầu Ultra Defense Corporation lừa gạt Kiev lấy 19,8 triệu đô la nhưng không có ý định thực hiện nghĩa vụ. Tuy nhiên, giám đốc điều hành công ty Matthew Horing kiên quyết phủ nhận các cáo buộc. Ông nói với tờ báo phương Tây, mỗi khẩu pháo đều hoạt động khi chúng tôi giao hàng, đồng thời đổ lỗi cho phía Kiev vì đã không bảo dưỡng pháo đúng cách. Giữa lúc tiết lộ gây chú ý, hãng Reuters cho hay Ukraine đang đàm phán với các nhà sản xuất vũ khí phương Tây để tăng cường sản xuất vũ khí. Trong số các khí tài có máy bay không người lái, xe tăng và pháo các loại. Ukrinform ngày 20 tháng 6 đưa tin Ukraine đang đàm phán với các nhà sản xuất vũ khí phương Tây để tăng cường sản xuất vũ khí trong biên giới của mình và có thể ký hợp đồng trong những tháng tới. Tuyên bố được ông Sergei Boyev, Thứ trưởng Bộ Công nghiệp Chiến lược Ukraine đưa ra bên lề triển lãm hàng không Paris. Kể từ khi xung đột với Nga nổ ra, Ukraine đã nỗ lực đảm bảo các loại vũ khí, không chỉ đạn dược mà còn bệ phóng tên lửa hay tên lửa tấn công. Kiev đã nhận được sự hỗ trợ từ Mỹ, Đức, Vương quốc Anh. Theo ông Boyev, phía Ukraine đã đàm phán với các nhà sản xuất từ Đức, Ý, Pháp và Đông Âu về việc họ sản xuất vũ khí tại chính Ukraine. Chúng tôi đang thảo luận rất chi tiết với các bên và chúng tôi chắc chắn rằng các hợp đồng sẽ được ký kết trong vòng vài tháng tới, vị quan chức Ukraine lưu ý. Theo ông, các cuộc đàm phán về sản xuất máy bay không người lái UAV có thể mất nhiều thời gian hơn, nhưng việc sản xuất ở Ukraine có thể là cách hiệu quả để tận dụng chuyên môn về UAV hiện có của Kiev và tạo việc làm cho người dân ở miền Tây và miền Trung Ukraine. Giao tranh càng khốc liệt, càng yêu cầu Ukraine đẩy mạnh nền công nghiệp quốc phòng, sở hữu một lực lượng vũ trang mạnh mẽ. Đó là lý do các đối tác nước ngoài quan tâm đến Ukraine, đưa Ukraine trở thành một phần của khuôn khổ an ninh cho thế giới tự do, ông Boyev giải thích. Sputnik ngày 20 tháng 6 trích thông báo của chính phủ Na Uy cho biết nước này sẽ phân bổ 250 triệu kron Na Uy, 24 triệu đô la Mỹ cho an toàn và an ninh hạt nhân ở Ukraine. Theo thông báo của Ngoại trưởng Anniken Hueffer, quốc gia Bắc Âu sẽ hỗ trợ các nỗ lực nhằm giúp chính quyền Ukraine khôi phục hoạt động an toàn và bảo mật của các cơ sở, địa điểm bị ảnh hưởng bởi chiến sự. Thông báo của chính phủ Na Uy nêu rõ Na Uy sẽ cung cấp 1 triệu kron Na Uy cho cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA
động thái nhằm giúp các chuyên gia của IAEA có thể duy trì sự hiện diện tại Ukraine. Ngoài ra, Na Uy đang tăng cường hỗ trợ hợp tác cho an ninh và an toàn hạt nhân với Ukraine với ngân sách là 150 triệu kron. Khoản tài trợ trên sẽ do Cơ quan An toàn hạt nhân và bức xạ Na Uy DSA quản lý và sẽ được sử dụng để giảm nguy cơ tai nạn và sự cố liên quan đến các chất phóng xạ. Các chuyên gia IAEA cung cấp cho cộng đồng quốc tế những đánh giá độc lập đáng tin cậy về tình trạng của các cơ sở hạt nhân ở Ukraine. Điều quan trọng với chúng tôi là có quyền truy cập vào các loại thông tin độc lập này. IAEA cũng đang cung cấp hỗ trợ kỹ thuật để ngăn chặn sự cố hạt nhân, Ngoại trưởng Na Uy Anniken Hofer thông báo. Theo bà, Na Uy đang làm tròn trách nhiệm của mình để đảm bảo an ninh hạt nhân. Chúng tôi sẽ hỗ trợ các nỗ lực nhằm giúp chính quyền Ukraine khôi phục hoạt động an toàn và bảo mật của các cơ sở địa điểm bị ảnh hưởng bởi chiến sự, sửa chữa cơ sở hạ tầng và khôi phục quyền kiểm soát theo quyết định tại cơ sở Chernobyl là những ưu tiên chính, bà Hofer nói thêm. Theo Sputnik, các trận pháo kích xảy ra thường xuyên ở thành phố Energoda và lãnh thổ của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Ở diễn biến khác, Sky News ngày 20 tháng 6 đưa tin thương mại, biến đổi khí hậu và xung đột ở Ukraine là các vấn đề được đặt trên bàn nghị sự khi Thủ tướng Đức Olaf Scholz hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Lý Cường, người đang có chuyến công du nước ngoài đầu tiên kể từ khi nhậm chức. Cuộc gặp tại Berlin lần thứ 7, Đức và Trung Quốc tổ chức tham vấn chính phủ cấp cao và diễn ra một ngày sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình gặp Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken. Theo Sky News, các sự kiện cho thấy nỗ lực của Bắc Kinh trong việc tiếp cận với phương Tây và làm tan băng quan hệ. Đức muốn duy trì mối quan hệ tốt đẹp với Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam, bất chấp sự cảnh giác trước hành động quyết đoán hơn của Bắc Kinh và việc Trung Quốc nhất quyết không lên án xung đột ở Ukraine. Chiến lược an ninh quốc gia được công bố gần đây của Đức mô tả Trung Quốc là đối tác, đối thủ cạnh tranh và đối thủ có hệ thống. Thưa quý vị, Thụy Điển từng tổ chức nhiều cuộc tập trận ném bom với Mỹ trong vài năm qua. Tuy nhiên, khi chiến đấu cơ B-1B của Hoa Kỳ xuất hiện tại quận Northampton, một quan chức Thụy Điển cho biết là một giai đoạn mới trong lịch sử đã bắt đầu. Hãng tin Sputnik ngày 20 tháng 6 đưa tin 2 máy bay ném bom B-1B của Hoa Kỳ đã hạ cánh ở căn cứ không quân Northampton, một khu vực gần thành phố Luea, miền Bắc Thụy Điển để tham gia cuộc tập trận chung với quốc gia Bắc Âu này. Phó tư lệnh lực lượng không quân Thụy Điển, chuẩn tướng Tommy Peterson, mô tả sự hiện diện của 2 chiến đấu cơ B-1B là một sự kiện lịch sử. Ông cho biết trong giai đoạn khó khăn và trong thời gian chờ gia nhập NATO, Thụy Điển cần có những mối quan hệ chặt chẽ. Mỹ và Phần Lan chính là những đối tác quan trọng nhất của Thụy Điển. Theo ông Peterson, Thụy Điển đã đề xuất các chiến đấu cơ B-1B tham gia tập trận từ lâu, nhưng luôn giữ bí mật. Căn cứ không quân ở quận Northampton là một khu vực chiến lược và nội dung các buổi tập luyện là thực hành bảo vệ không phận. Được biết, chiến đấu cơ B-1B của không quân Hoa Kỳ là máy bay ném bom tầm xa, 4 động cơ, có thể mang bom thông thường cũng như là tên lửa không đối đất và vũ khí hạt nhân. B-1B có thể bay với tốc độ siêu âm và có tầm hoạt động lên tới 12.000 km. Cùng với B-2, B-52, B-1 là một trong 3 loại máy bay ném bom chiến lược của không quân Hoa Kỳ. Sau khi bắt đầu sản xuất vào năm 1985, B-1B chỉ được chế tạo hạn chế với hơn 100 chiếc. Thưa quý vị, trong tuần này, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi sẽ đến thăm Hoa Kỳ trong chuyến thăm được xem là bước ngoặt cho quan hệ hai nước, với sự hợp tác sâu sắc hơn trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng và chia sẻ công nghệ cao. Reuters ngày 19 tháng 6 cho hay chuyến thăm kéo dài 3 ngày của Thủ tướng Modi có thể sẽ giúp Ấn Độ tiếp cận với các công nghệ quan trọng của Mỹ và Washington, hiếm khi chia sẻ với các nước không phải là đồng minh. Theo lịch trình bắt đầu từ New York vào ngày 21 tháng 6, Thủ tướng Ấn Độ sẽ được Mỹ chiêu đãi một bữa tối cấp nhà nước và dự một bữa tối riêng tư với gia đình Tổng thống Biden. Ông Modi cũng sẽ dự một bữa trưa với Phó Tổng thống Kamala Harris và Ngoại trưởng Antony Blinken. Đồng thời, ông Modi sẽ có một bài phát biểu trước Quốc hội Mỹ lần thứ 2 trong 9 năm giữ cương vị Thủ tướng. Ngoài ra, Thủ tướng Modi cũng sẽ gặp gỡ các CEO Mỹ và dẫn dắt sự kiện Ngày Quốc tế Yoga tại trụ sở Liên Hợp Quốc. Ông Raja Mohan, thành viên cao cấp của Viện Chính sách Xã hội châu Á ở New Delhi, đây không phải là một chuyến thăm thường lệ, mà là một bước ngoặt cơ bản trong quan hệ ngoại giao giữa Ấn Độ và Hoa Kỳ. Và lúc này, vấn đề không phải là kiềm chế hay chống lại Trung Quốc, mà là nên tạo ra một sự cân bằng quyền lực mới ở châu Á, hình thành một khu vực đa cực để không một cường quốc nào có thể thống trị. Ông Raja Mohan nhận định. Thưa quý vị, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết là có thể sẽ công bố một báo cáo về những lao động cưỡng bức ở Triều Tiên theo một kế hoạch nhằm nâng cao nhận thức về tình trạng vi phạm nhân quyền. Hãng thông tấn Yonhap ngày 20 tháng 6 đưa tin. Theo hãng thông tấn Yonhap, đây là lần đầu tiên một báo cáo về những lao động cưỡng bức ở Triều Tiên được tiết lộ. Báo cáo này được thực hiện dựa trên các cuộc phỏng vấn với những người đào tẩu từ Triều Tiên đến Hàn Quốc trong 5 năm qua. Ngoài ra, Hàn Quốc cũng muốn công khai báo cáo về những khía cạnh khác trong hồ sơ nhân quyền của Triều Tiên, chẳng hạn như quyền của phụ nữ và quyền được làm việc của người dân. Được biết, Trung tâm Hồ sơ Nhân quyền Bắc Triều Tiên, một cơ quan trực thuộc Bộ Thống nhất Hàn Quốc,
đã thực hiện các cuộc điều tra về nhân quyền của Bắc Triều Tiên và viết nhiều báo cáo liên quan nhưng chỉ để tham khảo nội bộ mà không công khai. Tuy nhiên, do nhu cầu nâng cao năng lực về tình hình nhân quyền ở Triều Tiên, chúng tôi dự định công bố kết quả nhưng giữ kín thông tin cá nhân, một quan chức giấu tên của Bộ cho biết. Theo hãng thông tấn Yonhap, từ khi lên nắm quyền vào tháng 5 năm ngoái, Tổng thống Yoon suk yeol đã nhấn mạnh sự cần thiết phải thông báo cho cộng đồng quốc tế về các quyền và điều kiện sống tồi tệ mà người dân Triều Tiên phải đối mặt. Ông cũng là người có lập trường cứng rắn chống lại các hành động khiêu khích của Triều Tiên. Thông tin đáng chú ý khác trên lĩnh vực ngoại giao, trong cuộc phỏng vấn mới đây, đặc phái viên Nga tại Trung Đông và Châu Phi cho biết, Moscow hy vọng tiến trình bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syria sẽ được duy trì trong thời gian tới. Hãng thông tấn TASS ngày 20 tháng 6 trích dẫn lời ông Mikhail Bogdanov, đặc phái viên Nga tại Trung Đông và Châu Phi cho biết, một cuộc họp cấp thứ trưởng giữa 4 quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ, Syria, Nga và Iran sẽ được tổ chức. Nga hy vọng tiến trình này sẽ được duy trì để bình thường hóa quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. Theo đó, tiến trình này nên được thực hiện dựa trên nguyên tắc tôn trọng lợi ích các nước và quyền toàn vẹn lãnh thổ của Syria, ông Bogdanov nói thêm. Theo TASS, một cuộc họp khác mang tầm quốc tế cũng sẽ được tổ chức trong 2 ngày, 20-21 tháng 6 để bàn về vấn đề Syria. Cuộc họp lần này sẽ có sự tham gia của đại diện chính phủ Syria và phe đối lập. Cùng với phái đoàn những quốc gia bảo trợ như Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran, theo dự kiến đại diện của Liên Hợp Quốc, Jordan, Liban và Iraq cũng sẽ tham gia cuộc họp với tư cách quan sát viên. Theo thông tin từ Reuters, người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Farhan Haq ngày 19 tháng 6 tuyên bố tổ chức này lo ngại sâu sắc về quyết định của chính phủ Israel nhằm thay đổi kế hoạch định cư và tăng tốc mở rộng ở bờ Tây. Phát biểu trong một cuộc họp báo, ông nhắc lại rằng các khu định cư này thiếu giá trị pháp lý và là trở ngại đối với giải pháp hai nhà nước và hòa bình toàn diện. Hầu hết các quốc gia coi các khu định cư của người Do Thái được xây dựng trên vùng đất mà Israel chiếm đóng trong cuộc chiến Trung Đông là bất hợp pháp. Vấn đề mở rộng các khu định cư là một trong các vấn đề gây tranh cãi giữa Israel, Palestine và cộng đồng quốc tế trong nhiều thập kỷ. Các nhà lãnh đạo Palestine đã tìm cách thành lập một nhà nước độc lập ở bờ Tây và Gaza, với Đông Jerusalem là thủ đô, đồng thời cho rằng các khu định cư làm suy yếu hy vọng về một nhà nước khả thi. Vào ngày 18 tháng 6, chính phủ của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu thông báo họ có kế hoạch phê duyệt 4.560 đơn vị nhà ở mới tại các khu vực khác nhau của bờ Tây. Kể từ khi nhậm chức vào tháng 1, liên minh của ông Netanyahu đã thông qua việc xúc tiến xây dựng hơn 7.000 đơn vị nhà ở mới, hầu hết nằm sâu ở bờ Tây. Theo Liên Hợp Quốc, khoảng 700.000 người sống ở 279 khu định cư trên khắp bờ Tây và Đông Jerusalem, tăng từ 520.000 người vào năm 2012. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây với Sky News, ông Netanyahu cho biết các khu định cư của Israel không phải là trở ngại cho hòa bình với người Palestine. Trong cuộc họp báo, người phát ngôn Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ lo ngại về cuộc đột kích của Israel ở Jenin, khiến 5 người Palestine thiệt mạng và hơn 90 người khác bị thương. Liên Hợp Quốc cho rằng tình hình leo thang ở Jenin có thể nguy cơ đẩy khu vực vào một cuộc khủng hoảng chết người, đồng thời kêu gọi cả hai bên nên tiến hành đàm phán. Tiếp tục chương trình là một số tin tức xã hội đáng quan tâm. Thưa quý vị, một chiếc thuyền đánh cá chở hàng trăm người di cư bị lật ngoài khơi bờ biển Hy Lạp vào ngày 14 tháng 6 sau khi rời Libya để tới châu Âu. Khoảng 100 người đã được giải cứu nhưng nhiều người khác vẫn mất tích. NHK ngày 20 tháng 6 đưa tin số nạn nhân tử vong đã tăng lên 81. Lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp ngày 19 tháng 6 thông báo họ đã vớt thêm nhiều nạn nhân, nâng số người chết lên 81, con số này dự kiến tiếp tục tăng. Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc ước tính có tới 500 người đang mất tích. Trước đó, lực lượng bảo vệ bờ biển đã công bố các hình ảnh về chiếc thuyền được chụp ngay trước khi nó bị chìm. Nhìn thấy mặt bong tàu chật ních người di cư. 9 người đàn ông Ai Cập ở độ tuổi từ 20 đến 40 đã bị bắt giữ với cáo buộc buôn người. Theo hãng tin Reuters, hầu hết hành khách trên thuyền là người di cư từ Pakistan, Syria và Ai Cập. Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérald Darmanin ngày 19 tháng 6 thông báo là nước này sẽ cung cấp cho Tunisia 25,8 triệu euro để giúp quốc gia Bắc Phi giải quyết vấn đề di cư. Số tiền sẽ chi trả cho thiết bị và đào tạo, Reuters cho biết. Cũng theo Reuters, EU hồi đầu tháng này đã công bố gói hỗ trợ 105 triệu euro để giúp Tunisia giải quyết vấn đề gia tăng số lượng lớn người di cư. Những chuyến vượt biển đầy nguy hiểm với các thuyền chở đầy người đã dẫn đến các trường hợp chết đuối thương tâm. Trong khi đó, việc gia tăng số lượng người di cư đến Ý trong năm nay đã gây ra nhiều xung đột chính trị ở châu Âu. Vụ chìm thuyền chở hàng trăm người di cư từ Libya đến Hy Lạp vào tuần trước đã nhấn mạnh những rủi ro của việc vượt biên. Tổng thống Tunisia Kais Saied tuyên bố nước của ông không phải là người bảo vệ biên giới cho châu Âu. Tuy nhiên, ông cũng thông báo một cuộc đàn áp vào tháng 2 đối với những người di cư sống ở nước này. Theo Liên minh châu Phi, vụ việc được cho là gây phân biệt chủng tộc, thúc đẩy làn sóng người di cư rời khỏi Tunisia. Theo Reuters, EU đã cung cấp cho Tunisia khoảng 1 tỷ euro để hỗ trợ tài chính nếu nước này đồng ý với chương trình của Quỹ tiền tệ quốc tế bao gồm cắt giảm trợ cấp và tái cấu trúc các công ty nhà nước.
Một đoạn video được lan truyền trên mạng xã hội cho thấy một cơn lốc xoáy đang quét qua bãi biển Miramar thuộc bang Florida vào ngày 19 tháng 6. Cảnh tượng được quay từ một khu nghỉ dưỡng ở địa phương. Theo Reuters, Dịch vụ Thời tiết Quốc gia đã đưa ra cảnh báo lốc xoáy và lũ lụt sau khi dông bão nghiêm trọng ảnh hưởng đến khu vực. Tại bãi biển Miramar, cảnh báo lốc xoáy được đưa ra cùng với cảnh báo về khả năng xảy ra mưa đá. Hiện chính quyền địa phương chưa báo cáo bất kỳ thương vong hoặc thiệt hại nghiêm trọng trong khu vực. Theo Reuters, hôm 19 tháng 6 đưa tin, các chuyên gia đã tiếp tục công tác tìm kiếm con tàu lặn bị mất liên lạc ở ngoài khơi bờ biển Đông Nam Canada sau khi đưa du khách khám phá xác tàu Titanic. Larry Traley, một nhà sử học về tàu Titanic, người đã từng dành 12 giờ để tham quan đống đổ nát trên một chiếc tàu ngầm cho biết, ông hy vọng về con tàu bị mất tích vì thiết bị công nghệ cao trên con tàu có thể giúp hành khách sống sót trong nhiều giờ. Tàu lặn tên Titan do Ocean Gate Expedition vận hành và cung cấp tour thăm xác tàu Titanic bắt đầu lặn xuống Đại Tây Dương sáng 18 tháng 6 và mất liên lạc với tàu trên mặt nước chưa đầy 2 giờ sau đó. Đơn vị vận hành con tàu trong một tuyên bố hôm 19 tháng 6 cho biết họ đang huy động tất cả các phương án để giải cứu những người có mặt trên con tàu. Hiện chưa rõ có bao nhiêu người mất tích. Liên quan đến các thông tin về cuộc chiến bảo vệ môi trường, Reuters dẫn lời đặc phái viên về khí hậu của Mỹ, ông John Kerry cho biết Mỹ và Trung Quốc, hai quốc gia phát thải khí nhà kính lớn nhất thế giới, phải tạo ra một mối quan hệ đối tác trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu, không nên để cản trở bởi những bất đồng trong quan hệ song phương. Trao đổi với Reuters, ông Kerry cho biết ông muốn gặp Ngoại trưởng Antony Blinken để xác định khi nào sẽ đến Trung Quốc nhằm đàm phán về việc ngăn chặn khủng hoảng biến đổi khí hậu. Đặc phái viên khí hậu xác nhận ông đã được mời đến thăm Trung Quốc trong thời gian tới nhưng hai bên chưa quyết định vào ngày nào. Chúng tôi đàm phán về những điều mà chúng tôi hy vọng Trung Quốc sẽ có thể làm và hành động cùng Mỹ. Chúng tôi phải tạo quan hệ đối tác về lĩnh vực này. Trung Quốc và Mỹ là hai nước phát thải lớn nhất thế giới. Reuters dẫn lời ông Kerry cho hay, vị quan chức nói thêm không có điều kiện giữa các cuộc đàm phán của hai ông lớn trong vấn đề khí hậu. Năm ngoái, Trung Quốc đã đình chỉ các cuộc đối thoại với Mỹ về khí hậu, an ninh và các lĩnh vực khác, động thái nhằm đáp trả chuyến thăm Đài Loan của cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi. Dù Bắc Kinh sau đó đã nối lại các cuộc đàm phán nhưng quan hệ hai nước tiếp tục xấu đi sau sự cố khinh khí cầu bị bắn rơi. Theo Reuters, Tổng thống Joe Biden xem các cuộc đàm phán về môi trường giữa Mỹ và Trung Quốc không phụ thuộc vào các vấn đề khác và Bắc Kinh cũng đồng ý về điều này, theo ông Kerry. Ngày 19 tháng 6, các nhà hoạt động Chile đã sử dụng một tác phẩm điêu khắc để yêu cầu bảo vệ Nam Cực trong hội nghị thượng đỉnh quốc tế của Ủy ban Bảo tồn Tài nguyên sinh vật biển Nam Cực. Tác phẩm có hình loài nhuyễn thể dài 3 mét tan chảy trước mắt người đi bộ ở thủ đô Chile, theo Reuters. Các nhà hoạt động là thành viên của tổ chức nghệ thuật có tên BLA. Reuters cho hay vùng nước ngoài khơi Nam Cực ước tính chứa từ 300 đến 500 triệu tấn nhuyễn thể, gần bằng trọng lượng của tất cả gia súc trên thế giới. Những sinh vật giống tôm nhỏ bé này là nguồn sức mạnh của hệ sinh thái Nam Cực nhằm duy trì một số lượng lớn các loài từ chim cánh cụt đến cá voi lưng gù. Chúng cũng ngày càng trở thành mục tiêu tiêu thụ của con người với ngành công nghiệp đánh bắt cá, săn các loài giáp xác để sử dụng làm chất bổ sung dầu cá và thức ăn cho cá. Tác động của tình trạng nóng lên toàn cầu cũng đe dọa các loài sinh sống trong khu vực, hầu hết phụ thuộc trực tiếp hoặc gián tiếp vào loài nhuyễn thể ở Nam Cực. Được biết, SEACRIM bao gồm 27 thành viên, 26 quốc gia cộng với Liên minh châu Âu. Nhiệm vụ của tổ chức này là tập trung vào việc bảo tồn các nguồn tài nguyên sinh vật biển ở Nam Cực. Đây là cuộc họp bất thường thứ 3 của Ủy ban trong lịch sử 40 năm của tổ chức. Hãng tin Reuters hôm 20 tháng 6 trích dẫn một báo cáo mới nhất cho biết các sông băng thuộc dãy Hindu Kush Himalaya tại châu Á có thể mất đến 75% khối lượng vào cuối thế kỷ này do tác động của sự nóng lên toàn cầu gây ra lũ lụt và đẩy 240 triệu người sống ở khu vực miền núi rơi vào tình trạng thiếu nước sinh hoạt. Một nhóm các nhà khoa học quốc tế đã phát hiện ra rằng băng trên đỉnh Everest và ngọn núi K2 nổi tiếng đang tan chảy với tốc độ ngày càng tăng. Theo đánh giá của Trung tâm Quốc tế về Phát triển núi tích hợp, ICEMOD, có trụ sở tại Kathmandu, Nepal, từ những năm 2010, sông băng tại Hindu Kush Himalayan tan nhanh hơn tới 65% so với thập kỷ trước. Reuters trích dẫn tác giả chính của báo cáo, nhà khoa học môi trường và là thành viên của ICEMOD, Philippus Wachter nhận định, chúng ta đang mất đi các sông băng và chúng ta sẽ mất chúng sau 100 năm nữa. Trải dài 3.500 km qua lãnh thổ các quốc gia Bangladesh, Bhutan, Trung Quốc, Ấn Độ, Myanmar, Nepal và Pakistan, Hindu Kush Himalaya là dãy núi chứa nhiều băng nhất bên ngoài hai cực của trái đất. Theo báo cáo này, ở mức tăng 1,5 độ đến 2 độ C so với thời tiền công nghiệp, các sông băng trên toàn bộ khu vực dãy Hindu Kush Himalaya sẽ mất từ 30% đến 50% thể tích vào năm 2100. Tuy nhiên, theo kịch bản tồi tệ hơn, khi nhiệt độ toàn cầu tăng 3 độ C, mức mà thế giới có khả năng cao đang hướng tới với các chính sách khí hậu hiện hành, các sông băng ở Đông Himalaya, bao gồm Nepal và Bhutan, sẽ mất đến 75% lượng băng tới cuối thế kỷ này.
Nếu nhiệt độ tăng lên 4 độ C, con số này dự kiến tăng lên mức 80%. Trong kịch bản tồi tệ hơn khi nhiệt độ toàn cầu tăng 3 độ C, mức mà thế giới có khả năng cao đang hướng tới với các chính sách khí hậu hiện hành, các sông băng ở Đông Himalaya, bao gồm Nepal, Bhutan, sẽ mất tới 75% lượng băng tới cuối thế kỷ này. Nếu nhiệt độ tăng lên 4 độ C, con số này dự kiến có thể tăng lên chạm mức 80%. Báo cáo này dựa trên các dữ liệu thu thập được đến cuối năm 2022. Không giống như dãy Alper ở châu Âu và dãy Truckee ở Bắc Mỹ, Hindukush Himalaya thiếu hồ sơ lịch sử lâu dài về các phép đo thực địa cho thấy các sông băng đang phát triển hay đang thu hẹp lại. Từ đó gây khó khăn cho các nhà khoa học trong việc đánh giá mức độ biến đổi khí hậu đang ảnh hưởng đến nơi này. Theo ông Webster, so với đánh giá năm 2019 của Azimuth, các phát hiện trên về dãy Hindukush Himalaya hiện có mức độ tin cậy cao hơn nhiều. Ông khẳng định chúng tôi hiểu rõ hơn về những tổn thất sẽ xảy ra cho đến năm 2100 ở các mức độ nóng lên toàn cầu khác nhau. Đáng lưu ý hơn, báo cáo cho thấy lưu lượng nước trong 12 lưu vực sông của khu vực, bao gồm sông Hằng, sông Ấn, sông Mekong, có khả năng đạt đỉnh vào khoảng giữa thế kỷ và sẽ đe dọa hơn 1,6 tỷ người đang phụ thuộc vào các nguồn nước từ các con sông này. Mặc dù nghe thì có vẻ như chúng ta sẽ có nhiều nước hơn vì các sông băng đã không ngừng gia tăng tốc độ tan chảy. Tuy nhiên, tình trạng này diễn ra quá thường xuyên sẽ khiến dòng chảy không ổn định và gây ra tình trạng lũ lụt, ông Webster nói. Một khi lũ lụt qua, nguồn cung nước sẽ cạn kiệt. Trong khi đó, thời điểm tuyết rơi cũng ngày càng trở nên thất thường và ít hơn trước đây, gây ảnh hưởng tới nhiều cộng đồng vùng núi cao sử dụng nước băng giá và tuyết tan để tưới cho cây trồng. Các sông băng tan chảy cũng gây nguy hiểm cho các cộng đồng ở hạ lưu. Các vũng nước chảy trong các hồ cạn vốn bị giữ lại bởi đá và mảnh vụn. Tuy nhiên, khi một hồ nước tràn đầy, nước sẽ vượt qua hàng rào tự nhiên của nó và tạo ra một dòng chảy mạnh đổ xuống các thung lũng trên núi. Theo Reuters, chính phủ các nước đang cố gắng chuẩn bị cho những thay đổi này. Trung Quốc hiện đang nỗ lực củng cố nguồn cung cấp nước của đất nước, trong khi Pakistan đang lắp đặt các hệ thống cảnh báo sớm về lũ lụt từ các hồ băng tan. Theo Reuters đưa tin, Vương quốc Anh hôm 19 tháng 6 đã bắt đầu thực hiện chương trình thương mại ưu đãi dành cho 65 nước nghèo và đang phát triển để thay thế các thỏa thuận tương tự khi nước này còn là thành viên của Liên minh châu Âu. Theo đó, Bộ trưởng Thương mại Quốc tế Anh Nigel Hallerstone đã công bố khởi động chương trình thương mại dành cho các nước đang phát triển DCTS trong một cuộc họp báo tại thủ đô Addis Ababa của Ethiopia. Bộ Thương mại và Kinh doanh Vương quốc Anh cho biết trong một tuyên bố, chương trình này dự kiến loại bỏ hoặc giảm thuế quan và đơn giản hóa các quy tắc giao dịch. Cũng theo tuyên bố nói trên, cơ chế thương mại cho các nước đang phát triển DCTS được áp dụng đối với 65 quốc gia với dân số khoảng 3,3 tỷ người. Hơn một nửa trong số đó là quốc gia thuộc khu vực châu Phi. Chương trình này hào phóng hơn so với các thỏa thuận tương tự mà Vương quốc Anh từng thực hiện khi còn là một phần của Liên minh châu Âu EU, tuyên bố cho biết thêm. Kế hoạch này dự kiến sẽ giúp các doanh nghiệp Anh tiết kiệm được hơn 770 triệu bảng Anh, tương đương 984 triệu đô la Mỹ mỗi năm, thông qua việc cắt giảm hoặc loại bỏ thuế quan đối với hàng nhập khẩu trị giá hơn 9 tỷ bảng Anh, tương đương 11,5 tỷ đô la như quần áo, thực phẩm và đồ chơi trẻ em. Ethiopia hy vọng kế hoạch này sẽ cho phép nước này khai thác thị trường Vương quốc Anh và khôi phục lĩnh vực xuất khẩu của mình, vốn đã bị thụt lùi sau khi Hoa Kỳ loại quốc gia thuộc vùng sừng châu Phi này khỏi chương trình đạo luật phát triển và cơ hội châu Phi vì các cáo buộc vi phạm nhân quyền. Theo NHK, triển lãm hàng không quốc tế Paris đã bắt đầu hôm 19 tháng 6, trưng bày những chiếc máy bay hiện đại nhất. Khoảng 2.500 doanh nghiệp từ 55 quốc gia và khu vực đang tham gia một trong những triển lãm hàng không lớn nhất thế giới. Sự kiện được tổ chức tại một sân bay ở ngoại ô thủ đô nước Pháp. Trong đó, sản phẩm được coi là phương tiện bay thế hệ tiếp theo lần đầu tiên đã ra mắt công chúng. Máy bay do công ty Volocopter của Đức sản xuất với 2 chỗ ngồi và chạy bằng pin sạc, sử dụng 18 cánh quạt. Phương tiện có thể bay với tốc độ lên tới 110 km/h. Ngoài ra, theo các quan chức, taxi trên không dự kiến sẽ xuất hiện tại Pháp vào năm tới. Achoka Akiko, đại diện của Volocopter cho biết, ý tưởng này nhằm mang lại một cuộc cách mạng di chuyển ở các thành phố lớn, giảm bớt tắc nghẽn giao thông. Bà nói rằng ngay cả khi tắc nghẽn khủng khiếp xảy ra trong khoảng cách ngắn, mọi người vẫn có thể đi lại một cách nhanh chóng. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến về chính trường ở các bản tin tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.